Xin chào tất cả mọi người. Rất vui được gặp lại mọi người trong video hôm nay. Trong video hôm nay, em xin giới thiệu mọi người một sản phẩm, đó chính là dàn nóng chính trước khét nước của Hyundai 2,5 tấn đến 3,5 tấn đời mới từ 2008 đến 2016. Mã sản phẩm của nó là 99230 và 5L300. Với cái mã này thì cái dàn này anh em cũng lưu ý nó sẽ có hai mã. Một mã là 99230 nữa và 5L530 nữa. Đây là sản phẩm được sản xuất tại nhà máy ST của Hàn Quốc, MIT Main New S, tức là mới, sản phẩm mới đấy. Đây là anh em vừa nhìn tổng quan sản phẩm. Thì như em cũng đã nói trong nhiều video, cái nguyên liệu để nguyên vật liệu để sản xuất ra cái hệ thống như turbo, két nước, két sưởi, dàn nóng, nó nguyên liệu chính hiện tại đến thời điểm này nó là nhôm. Và đây là anh em đang nhìn này, đây là được cấu tạo từ các khối nhôm, lan nhôm kết hợp với nhau thành kép đúc lại, nên chúng ta thường gọi là dàn đúc, bởi vì lượng dàn lan nó dày. Đấy, lượng lan nó rất là dày. Đây là cái mặt bích đường phin chúng ta bắt vào đây, đường cao chúng ta bắt vào đây, ốc này đã chờ sẵn, anh em về chỉ lắp thôi. Đây, phía trên này là cái chân để chúng ta bắt vào quạt, phía dưới là chân bắt vào cái chỗ giá của trên trước két nước, bởi vì dòng này là dòng nó bắt trước két nước nên nó khá là hẹp. Và nhưng anh em nhìn nhá, cái mã này, mã 5L300 này thì nó là chân bắt quạt quay ra, nó y chang với dòng 1 tấn ấy. Nó có hai mã, chỉ khác nhau mỗi số đuôi 5L300 và 5L530. Đối với mã này nó là chân bắt quạt quay ra ngoài, còn đối với mã kia chân bắt quạt nó quay vào trong. Đấy, anh em có thể nhìn được không ạ? Rồi. Thì vừa rồi thì em có giới thiệu sơ qua tới mọi người, đấy là hình ảnh của sản phẩm, đó chính là dàn nóng chính trước két nước của Hyundai 2,5 tấn, 3,5 tấn đời 2008 đến 2016. Cảm ơn anh em đã bớt chút thời gian xem video của em. Anh em có nhu cầu cần hỗ trợ tư vấn về sản phẩm thì liên hệ Zalo với em theo số máy 0769086333, kiểm tra lắp đặt thay thế tại gara ô tô BMT số 1 ngõ 319 Tam Trinh, số liên hệ là 0856727222. Em xin cảm ơn, hẹn gặp lại mọi người những video kế tiếp. Em xin chào.